Rồi, dành cho anh em xài cái máy bán gỗ này, ở đây nó có hình hai cái đinh nè, cái nút đỏ này nè, mình dặn qua bên phải là cái đinh này nó là sẽ lòi ra nhiều rồi nha. Dặn qua bên trái là cái đinh nó sẽ ăn xuống gỗ sâu vô, tức là giấu giấu luôn cái kia đinh. Còn mà dặn qua bên phải như nè là cái đinh nó sẽ lòi lên như thế này. Lòi lên. Này là bắn là nó sâu xuống dưới luôn nè, thấy không? Rồi mình sẽ chỉnh qua bên cho cái đinh nó lòi lên. Đây, lòi lên được một phần đinh. Lụng